Em không cần người hoàn hảo, em chỉ cần người hiểu và có ý chí. Em không cần phải bề ngoài là phải đẹp trai lắm, tại vì má em nói là đẹp trai không phải của mình. Chưa chắc, có người rất đẹp trai nhưng họ chung thủy phụ nữ vô cùng luôn. Ví dụ anh Quyền Linh. Cỡ anh không phải đẹp trai. Em tên là Nguyễn Thị Tuyết Nhi. Em đang là nhân viên chứng từ cho một công ty xuất nhập khẩu. Năm nay em 27 tuổi ạ. Tuyết Nhi đang làm công ty xuất nhập khẩu. Ở đâu? 27 tuổi. Em làm ở đâu? Dạ em làm ở thành phố Hồ Chí Minh, quê em ở Đắk Lắk. Như quận mấy? Quận nào? Dạ Bình Thạnh ạ. Quận ở Bình Thạnh. Mời em trai. Dạ, em xin chào anh Quyền Linh, chị Nam Thư, cũng như gửi lời chào đến gia đình và người thân của bạn gái. Em xin gửi lời chào đến bạn gái ở bên kia, cũng như gửi lời chào đến toàn thể quý khán giả có mặt trong trường quay, cũng như tất cả quý khán giả đang xem đài. Dạ, em là Nguyễn Minh Khánh, em 31 tuổi, em đến từ Quảng Trị và hiện tại thì em đang lập nghiệp và sinh sống ở quận 12, thành phố Hồ Chí Minh. Công việc hàng ngày của em làm sale bất động sản. Ngoài ra thì em cũng có kinh doanh tự do. Cho chúng tôi biết một số cái ưu khuyết điểm của đàn gái đi. Dạ em thì vẻ ngoài nhỏ nhắn nhưng mà khá vui tính, hoạt bát, năng động, cũng hơi nói nhiều. Nhiều khi nói khiến người bên cạnh cảm thấy bị tẩu hỏa nhập ma luôn. Em cũng thích tạo bất ngờ và niềm vui cho người khác, cũng sống hơi tình cảm và lãng mạn. Bình thường thì em thích nấu ăn và thích được chăm sóc, thích trẻ con, cũng thích một số về nghệ thuật kiểu ca hát nhảy múa. Em thấy là em hát được không? Hát Dạ. được hay là rap được hay là nhảy được hay là múa được? Dạ đến với chương trình thì để tạo không khí cho mọi người thì em sẽ tặng bạn nam bên kia và tất cả mọi người một đoạn rap ngắn. Rap hả? Ok, vỗ tay nè. Đừng nói những lời đầu môi, điều em cần chỉ là hành động thôi. Tin sao được vào lời ong bướm, lúc tán nhau thì anh nói gì mà chẳng được. Tuy là có chút bối rối, có chút bâng khuâng, có lúc nhớ giọng anh giúp chồng lúc bỏng, có lúc thấy tim mình khẽ khàng rung động nhưng chẳng dám tin đâu những lời viển vông. Còn bạn có khuyết điểm gì không? Dạ, khuyết điểm của em đó là đôi khi cũng sớm nắng chiều mưa, giữa trưa có sương mù. Em thì cũng khá là khó tính, hơi kén chọn, khá là cầu toàn, kiểu như cũng cần sự sạch sẽ và ngăn nắp. Rồi, xin mời nhà trai, điểm mạnh, điểm yếu nè. Dạ, cái điểm mạnh của em là em là một người rất là hoạt bát. Em có khả năng là MC, tức là có khả năng nói trước đám đông. Và em một con người sống rất là tình cảm. Cái điểm mạnh nữa là em làm việc nhà rất là giỏi. Tất cả mọi công việc trong nhà như là nấu ăn, giặt giũ, thậm chí là chăm sóc em bé thì em đều làm rất là ok. Chăm sóc được em bé là giỏi rồi đó. Dạ đúng rồi. Em bé lúc đó là mới 4 tháng tuổi thôi là chị của em phải đi làm rồi. Thì một mình em ở nhà là bởi vì lúc đó em đang thất nghiệp. Thì em ở nhà em thương chị nên em chăm hết, em từ cho uống sữa rồi ru ngủ rồi tắm rửa gì tay em luôn. Đến tối chị mới về. Trời ơi, đàn trai tả mà thấy một người đàn ông hoàn hảo hiện ra trước mắt. Em ơi, em cao ráo làm sao vậy? Em nói chị biết với em cao không? Em cũng tự tin về chiều cao của mình, em cao 1m81. Nhưng mà khuyết điểm có gì không? Dạ, khuyết điểm của em thì do cuộc sống độc thân á, thì em cũng hơi vô kỷ luật, thỉnh thoảng cũng có nhậu nhẹt do đặc thù công việc. Bây giờ bên đàn gái cho tôi biết về đường tình duyên đi. Dạ, em sau khi ra trường thì em có quen một mối tình, quen được 3 năm và em đã chia tay cách đây 2 năm rồi ạ. Lý do chia tay? Dạ, lý do chia tay là vì cái lúc đó hai đứa bắt đầu đi làm, có khoảng cách và người thứ ba cũng xuất hiện đúng lúc thì tình cảm cũng nhạt, thì lúc đó hai đứa... Chị hiểu rồi, rõ ràng là tình cảm không đủ lớn rồi. Khi mà tình cảm thực sự đủ lớn, thực sự bền vững chắc thì người thứ ba có xuất hiện 10 người thứ ba cũng không bao giờ lay chuyển được, hiểu không? Dạ, chia tay sau thì cũng có một vài người tìm hiểu nhưng mà em thường có sự so sánh với người cũ. Dạ, cho nên là em nghĩ là mình tốt nhất là khi mà mình chưa sẵn sàng cho một mối quan hệ thì em chưa quen ai. Nếu mà bây giờ bước tới một người mới thì em có đem người mới ra so sánh với người cũ nữa không? Dạ không ạ. Ví dụ như là so sánh thì so sánh như thế nào? Dạ, ngày xưa thì ví dụ như bạn ấy, bạn quan tâm chăm sóc em thì cũng người kiểu cũng hơi lãng mạn. Em thường làm những cái điều lãng mạn cho bạn ấy và cái hành động của bạn đáp trả với em thì cũng lãng mạn như vậy. Cho nên là khi mà có người mới thì em cũng sẽ so sánh. Đàn trai bên kia ơi, đàn gái thích lãng mạn lắm nha. Rồi bên đây đầy chất nghệ sĩ luôn, có thể tạo nên những cái lãng mạn bất ngờ luôn nha. Xin mời đàn trai nè. Đường tình duyên của em sao? Đường tình duyên sao cưng? Nghe đi. Em là trải qua 2 mối tình chính thức. Dạ, thì mối tình đầu tiên là năm 2017 á, em quen bạn đó là ở Long An, quen qua mạng. Nhưng mà một thời gian sau thì em nhận ra rằng đó không phải là tình yêu đích thực mà nó chỉ là giống cảm nắng với nhau vậy đó em Linh. Thì hai đứa quyết định là dừng lại.
Rồi đến năm 28 thì em cũng có quen thêm một người con gái nữa, thì bạn này là ở Bến Tre. Lúc đó bạn này là làm ở trong nhà hàng, bạn làm phục vụ. Thì sau đó một thời gian là bạn làm phục vụ, nhưng mà bạn lên bạn làm PR, tức là bạn ngồi bàn ấy, thì em cũng không có thoải mái lắm. Sau đó một thời gian thì cái quán đó là người ta ngưng kinh doanh. Đó, thì em nói thôi giờ thì nếu mà người ta ngưng rồi thì mình nghỉ, mình kiếm việc khác làm đi. Thì bạn đó cũng đồng ý, nhưng mà sau một thời gian thì bạn đó vẫn quay lại qua một quán khác bạn làm. Thì em cũng thấy là cái sự cố gắng của bạn trong cái mối quan hệ này là không có nhiều, nên em dừng lại. Nhưng mà sao đứa không trao đổi chuyện, anh nghĩ chuyện nó nhỏ mà. Thì em cũng có nói rồi, mình nên tìm một công việc khác phù hợp hơn. Vấn đề cũng không phải nằm ở cái công việc nào cũng vậy, quan trọng bản thân mình như thế nào với cái việc đó. Khi mà em quen bạn gái đó đi thì em phải cảm nhận được cái người đó họ có thực sự đàng hoàng lịch sự hay không. Nhưng mà cuối cùng ai nói lời chia tay? Lúc đó là xa cách dần thì cũng không ai nói lời chia tay cả, hai đứa tự nhiên cảm thấy thôi dừng lại thôi anh ạ, chứ không có. Quen nhau bao nhiêu lâu? Quen nhau cũng gần 1 năm. Thôi anh nghĩ tình yêu chưa đủ lớn, vấn đề chỗ nào bây giờ phân tích ra chi để chi chúng ta thấy được cái nhược điểm để ta khắc phục thôi, chứ không phải là mình moi móc ra điều đó, rút kinh nghiệm để ta bồi đắp cho cái mối tình sắp tới này nha. Dạ. Rồi còn bây giờ thì cái hình mẫu lý tưởng của em mong muốn như thế nào nè? Thì em mong muốn về ngoại hình thì bạn đó cao từ 1m58 trở lên. Dạ, ngoại hình chắc chắn cao hơn rồi đó. ưa nhìn một tí là được rồi. Thứ hai là bạn đó phải con người sống tình cảm, tức là trong cả một quan hệ là phải tinh tế đó chị. Được rồi, bây giờ đến qua xem nàng gái như thế nào ít nha. thôi đó, chị Dạ. hỏi nhiều. Em xem dùm em nha. Ôi trời ơi, em gái dễ thương. Em chào anh. Em có sợ đàn ông nói nhiều quá? Với những cái tài năng của anh ấy thì có rất nhiều cô theo đuổi. Dạ đúng. Em có ghen không? Dạ ghen hay không thì là do ảnh, do cái cách cư xử và hành động của ảnh. Có bị lung lay bởi những ảnh hưởng của bên ngoài, tác động bên ngoài đúng hay rồi, không? một cô gái cũng rất thông minh luôn. Em không thích điều gì ở đàn ông? Em không thích sự bừa bộn. Bừa bộn. Dạ em không thích hút Bên đây thuốc chưa ạ. có gia đình đâu, bừa bộn chuyện bình thường đúng không? Ý y không có gia đình mà. Nhưng khi có gia đình rồi người ta sẽ chăm sóc gia đình được. Dạ. Chăm sóc em bé này kia được luôn. Em không thích con trai hút thuốc ạ. Có không? Dạ em không hút thuốc, nhậu nhẹt thì có. Dạ. Dạ nhậu nhẹt thì em hiểu, tại vì tính chất công việc của mỗi người, cho nên là mình cũng không thể gọi là cấm đoán hoặc là khó khăn về cái vấn đề đó được. Một cái mẫu hình lý tưởng của em như thế nào? Dạ em không cần người hoàn hảo, em chỉ cần người hiểu và có ý chí. Em không cần phải bề ngoài là phải đẹp trai lắm, tại vì má em nói là đẹp trai không phải của mình. Chưa chắc, có những người rất đẹp trai nhưng họ chung thủy phụ nữ vô cùng luôn. Ví dụ anh Quyền Linh. Cỡ quá, anh không phải đẹp trai. Rồi bây giờ thì chúng ta nghe thêm ý kiến người thân để ta cảm nhận rồi mình gặp nhau luôn nha. Em gái đi với ai? Dạ em đi với các đồng nghiệp và bạn thân của em ạ. Đại diện đàn gái nào? Lời đầu tiên em xin gửi đến lời chào anh Quyền Linh, chị Nam Thư và gia đình nhà trai cũng như bạn trai ấy ở trên đó. Sau khi em nghe được cái chia sẻ của Nhi cũng như anh bên này thì em thấy là ưu điểm của hai người đều giống như nhau, nhưng cái khuyết điểm thì đối với em không quan trọng, vì khi mà hai người đã đến được với nhau thì những cái khuyết điểm đó thì sẽ đồng bộ chia sẻ với nhau thì sẽ thấu hiểu được nhau hơn. Em chỉ mong là Nhi tìm được một người mà Nhi mong muốn thôi. Cuộc đời Nhi đã rất là buồn rồi, nên anh chỉ cần remix là Nhi lên luôn. Rồi, Dạ. cảm ơn em. Dạ em xin hết. Em đi với ai? Dạ thưa anh Linh, hôm nay thì em đến đây với là một người cháu, một người anh rất là thân cũng như là anh trai, một người anh đồng nghiệp là nhóm trưởng quản lý nhóm bán hàng của em, và hai người em. Dạ, ngồi ở kia. Mời anh trai. Vâng, xin chào anh Quyền Linh và chị Anh Thư. Dạ. Chào quý vị khán giả trong cái phòng này. Em tên là Châu, là anh kết nghĩa của Minh Khánh. Nói chung là qua một cái sự chia sẻ của hai em thì có một cái sự tương đồng với nhau. Còn câu chuyện còn lại là của hai em. Hãy cố gắng cho nhau cơ hội xây dựng hạnh phúc cho riêng mình. Xin chúc cho chương trình ngày càng phát triển, chúc cho hai em được sớm tìm được mảnh ghép cho mình, và chúc cho bình an, mạnh khỏe và hạnh phúc đến toàn thể quý vị các bạn. Rồi, xin cảm ơn. cảm ơn đàn trai đàn gái. Bây giờ mình mở rào cho hai bên gặp mặt nha. Bắt đầu. Bắt đầu đi em. Em chào anh. Đấy, hát bài liền. Chào em. Lần đầu tiên gặp em thì anh cũng rất là vui. Chúc em là cũng cảm ơn em đã lên đây để hai đứa được gặp nhau.
Anh cũng có món quà để tặng em. Chúc em là luôn xinh tươi vui vẻ như những đóa hoa. Và đây là hộp sô cô la, thì cũng chúc em là luôn ngọt ngào và huyền bí như những viên kẹo sô cô la này. Dạ Tặng bài hát luôn Khánh. em Hát cảm luôn. ơn anh. Dạ em Đấy, cũng có một cảm món luôn. quà tặng anh. Ok em. Dạ em gửi anh tặng tần số. Thì em nghĩ là anh sẽ lưu lại những kỷ niệm và những cái điều mình hiểu biết vào trong cuốn sổ này. Với em thì hữu duyên thiên lý năng tương ngộ, vô duyên đối diện bất tương phùng, cho nên là hôm nay có duyên thì hai mình mới gặp nhau. Rồi anh cảm ơn em về món quà này. Dạ. Ok. Làm MC luôn, hát luôn. Bây giờ Bây làm giờ em xin lại trước mặt MC tôi nhé. đi. Kính thưa tất cả quý vị và các bạn, để có được ngày vui trọng đại hôm nay thì đôi bạn của chúng ta họ cũng đã phải trải qua bao nhiêu đêm dài thao thức, bao ngày dài mong nhớ mong, để rồi đi đến quyết định một vấn đề hệ trọng, đó là xây dựng hôn nhân hạnh phúc gia đình. Hôm nay sum họp trúc mai, tình chung một khắc nghĩa dài trăm năm, đôi ta như ánh trăng rằm sáng soi muôn thuở ngàn năm vẫn tròn. Và bây giờ xin mời tất cả quý vị, chúng ta hãy cùng nhau hướng tầm mắt của mình về phía cổng hoa của hôn trường để chứng kiến tận mắt khoảnh khắc chú rể Quyền Linh cùng với cô dâu Gia Thảo tiến về thềm hoa hạnh phúc của cuộc đời mình. Xin mời. Hên quá anh Linh ơi, em hồi hộp. Anh nghe chú rể Quyền Linh anh sợ tên khác. Trời em sợ cô dâu bên này nam thương cái chết em luôn á. Được. Rồi bây giờ mình hãy nói cảm nhận về nhau như thế nào. Ấn tượng ban đầu của em thì anh là người khá tự tin. Rồi, cảm ơn em. Dạ anh đúng như kiểu người em thích là có tri thức và tâm lý tinh tế ạ. Tôi muốn hỏi em một câu, vậy thì quan điểm của em về tiền bạc như thế nào? Này có cái nhược điểm của em giờ mới nhớ ra, tức là em tiêu tiền rất là nhiều, tức là em được mọi người đánh giá rất là thoáng, nên cái vấn đề tiền bạc em đã mời ai đi nhậu hay là mời đi chơi là em bao tất cả luôn, chứ em không muốn là cái bo gì hết, em thoải mái. Còn tiền bạc vấn đề hôn nhân thì vợ chồng cùng xây đắp mà, nên mình phải có những cái khoản để dành gì đó thì vợ quản lý, nhưng mà vẫn có những cái khoản riêng của mình để mình còn đi này đi đó các thứ. Dạ. Đi này đi nọ đi đâu? Dạ thì đi tiếp khách cùng gặp bạn bè đó, anh cùng năm ba chai gì đó Phải nói vui. cho rõ, Dạ. chứ đi này đi nọ mấy ba không có chịu đâu. Thế à? Bây giờ vấn đề là hẹn hò nè. Bàn chuyện hẹn hò đi, hai đứa hẹn rồi. sao? Em nếu mà mình có hẹn hò với nhau á, hôm nay em bấm nút thì rất là dễ, bởi vì em ở Bình Thạnh, em ở quận 12 thì cũng rất là gần. Và Dạ thật ra là em làm ở Bình Thạnh, em ở Thủ Đức ạ. Thủ Đức thì em cũng gần đó, em đi về chợ đầu mối rất là gần. Dạ. Em ở đoạn nào ở Thủ Đức? Dạ đúng, em ở gần chợ đầu mối luôn. Em ở thế đường là Dịch Bình. cách anh có 3 cây số thôi. Vậy Hai đứa hẹn nhau chợ đầu mối đi. Đúng rồi. Đúng rồi, chợ đầu mối, vào đó tha hồ mua trái cây các thứ để tặng Quyền Linh cùng với Nam Thư và khán giả ở đây luôn. Ê cha, anh này khéo ăn khéo nói quá à. Bây giờ trước khi bấm nút á thì em có muốn hát bài gì để tặng bạn Bây giờ gái có không? lúc nè. Bây giờ Dạ, hát trước khi nè. bấm nút thì anh sẽ tặng em một đoạn trong một bài hát là Một Trái Tim Một Tình Yêu, sáng tác của Sĩ Đan. Khi gặp em anh biết sẽ không còn ai hơn nữa, không còn ai thay thế em trong giấc mộng. Mưa mù hay băng giá cũng không làm anh chơn bước, đừng hoài nghi tình anh em nhé. Ngày hôm qua đó tình đã trao em, cho đến mãi hôm nay ân tình vẫn đong đầy. Và mai sau nữa yêu người càng đắm say, có ai hơn tình em, một tình yêu, một trái tim cho em. Rồi, rất hay. Tôi nghĩ rằng đám cưới của bạn diễn ra rất hay lắm. Cô Dạ. dâu chú rể tập bài hát này để cùng đồng điệu với nhau nha. Bây giờ á đã đến lúc chúng ta nhắm mắt lại. Đúng, kiểm tra con tim của mình. Đúng rồi. Xem nửa mảnh ghép kia có thực sự là của mình hay không, trái tim mình có rung động hay không. Hãy đến với nhau bằng sự chân thành. Chuẩn bị 3, 2, 1. để xem. Chúc mừng. Đã là đội của nhau, hãy nắm tay nhau. Đây. Hãy đặt nụ hôn bằng cả trái tim của mình. Anh xin phép. Trời ơi, cái gì ập vô làm nhanh gọn lẹ dễ sợ. Hôn vô tóc không có được, Dạ. hôn vô má. Đó. Rồi, dễ thương hết sức. Quán cho bạn một cái là đừng có tám quá. Tám quá là sao? Nhiều chuyện anh.
Dạ. Chúng ta sẽ xem mặt thử coi như thế nào ha. Rồi tôi sẽ thông báo với bạn để coi. Bên đây. Chào anh. Chào bạn. Sao vậy? Tròn tròn, mũm măm mũm mỉm. Bên kia cũng tròn tròn. Chị Cát Tường, chào anh Huyền Linh. Chào ạ. Bạn tên gì? Dạ em tên Tâm Ái. Tâm Ái. Tâm Ái hả? Dạ. Tên đẹp quá nha. Bạn nay bao nhiêu tuổi? Dạ năm nay em 24 tuổi. 24 tuổi. Mình đang làm nghề gì? Dạ em bán quần áo phụ kiện thời trang cho bạn nữ ở trên các mạng xã hội đó chị. Rồi xin mời chàng trai chúng ta ra sân khấu. Xin chào bạn. Bên kia một cô gái tôi chưa thấy nhưng tôi nghĩ rất là dễ thương, tên Tâm Ái. Cái tên nghe nó rất là đẹp. 24 tuổi. Bạn tên gì? Dạ em tên Thái Bình, 28 tuổi. Thái Bình. Dạ. Hai cái tên này hay Thái nha. Bình hay à. Một bên Tâm Ái, một bên Thái Bình. Bạn làm nghề gì? Em là bên xuất nhập khẩu. Bên đây có đặc điểm là nổi bật nhất là súng răng á. Cái gì? Súng răng. Đá banh xuống răng anh ơi. Ưu điểm của bạn là gì? Em nói nhược điểm của em nha. Nhược điểm của em là nhát gái, mà ưu điểm của em là cưa gái. Cái gì? Tức là sao kỳ vậy? Vì mà em thì nhát gái thiệt, nhưng mà khi mà cái người nào mà em đã thấy em chọn thì em chắc chắn em sẽ cưa cho dính. Hồi đó giờ bạn cưa được mấy người rồi? Dạ 2 người. 2 người? Dạ. Lý do tại sao cưa rồi ngã rồi lại đổ luôn? Đổ luôn rồi quên kéo lên là sao chìm luôn. Nói chung là hết duyên. Ái từ trước giờ có mối tình nào chưa? Dạ em có 2 mối tình. 2 mối tình. Dạ. Cũng hết duyên nên chia tay luôn rồi. Dạ em thì không hợp, không phải hợp. hết duyên. Tại sao không hợp? Quen bao lâu mới biết không hợp? Dạ gần đây nhất là em quen 3 năm. Với lại em rất là tự ti về ngoại hình. Có thấy mình dư ký không? Dạ có. Cái điều đó chị nghĩ mình có thể khắc phục được. Dạ nhưng mà đa phần là gặp mấy bạn trai á, ngay từ lần đầu gặp đầu tiên là thấy cho mình đập vô mặt mình là thấy tự ti rồi. Mình chưa khắc phục được gì hết đó chị. Thế sau khi chia tay với bạn đó đến giờ thì mình vẫn chưa tìm được một người nào hết. Dạ đúng rồi. Dạ. Em mong muốn cái người bạn trai của mình, cái mẫu người lý tưởng về chiều cao, cân nặng, bên ngoài của bạn trai mình như thế nào? Em thì không đặt nặng về vấn đề ngoại hình, tuy nhiên là em cũng muốn cao bằng em hoặc hơn một tí. Tại thấp quá mà em đi giày cao thì nhìn cũng tội cho bạn ấy. Chắc là phải đô con một tí. Đô con là gì nữa? Thích thể thao. Tại sao bạn thích đô con? Dạ tại vì em cũng không có nhỏ mà bạn ấy nhỏ nữa thì nhìn đi giống số 10 anh ơi. Bạn thầy đáp ứng được nhu cầu của nó chưa? Thể thao thì em có rồi đó. Rồi về đô con có không? Cũng có một miếng. Bên đó cao mét mấy? Em cao 1m65 chị. 65 hả? Dạ. Tiêu chí của bạn tìm người yêu hình dáng thế nào, cụ thể thế nào? Em thì đơn giản lắm. Cứ người yêu dễ thương. Với lại là nếu mà biết nhậu thì càng tốt. Hả? Sao vậy? Thì em đâu biết nhậu đâu. Nhiều khi đi chơi bạn bè rồi có bạn gái mà biết nhậu đỡ với mình hơn. Nhưng mà chị nói cho nghe nha, thường mà nhậu là hay bụng bự lắm đó. Rồi em có thích bạn gái mình bụng bự tại nhậu không? Nhiều khi đi nhậu bụng bự rồi cho tập thể dục là hết bự rồi chưa. Bạn thích phụ nữ tóc dài hay tóc ngắn? Dài ngắn cũng được, miễn có tóc là được rồi. Giống anh Huyền Linh quá. Thích phụ nữ hiện đại hay là truyền thống? Quan trọng là tính hết người ta thôi. Tính hết là chính đúng không? Dạ đúng rồi. Bạn không thích phụ nữ như thế nào? Dữ dằn. Dữ dằn. Rồi ghen tuông mù quáng, với lại một cái là đừng có tám quá. Tám quá là sao? Nhiều chuyện á anh. Dạ. Chúng ta sẽ xem mặt thử coi như thế nào ha. Rồi tôi sẽ thông báo với bạn để coi. Bên đây. Chào anh. Chào bạn. Sao vậy? Tròn tròn, mũm măm mỉm. Bên kia cũng tròn tròn, mập mạp, bụng bự bự. Em không thích gì về người bạn trai của mình này. Không Không thích. Em không thích bạn ấy nhậu, buồn nhậu với lại những người đàn ông yếu đuối hết chị. Bạn có hay nhậu không vậy? Dạ không, em không biết thuốc, không biết nhậu. Không biết thuốc cũng nhậu luôn? Dạ. Rồi gì nữa không? Bụng bự. Tại sao không thích bụng bự? Bụng hơi bự nha. Bụng mình đâu có nhỏ đâu mà thích, người ta không thích. Nhưng mà đàn ông bụng bự thì cái khác nó bị yếu á chị. Yếu gì? Yếu gì? Yếu gì để từ từ em tìm hiểu sao. Hả? Bạn nói cụ thể đại đi. Dạ thường người ta nói đàn ông mà bụng bự thì sinh lý yếu. Chưa biết em ơi. Chưa biết em ơi. Quay cái bụng coi, quay cái bụng coi. Đâu bự lắm đâu chị. Hót vô đó. Bây giờ bụng bạn có bự không? Cũng tạm tạm. Quay qua tôi nhìn mặt coi, cái gì mà tôi nhìn làm mai làm mối mà cứ quay mặt bên kia không, sao tôi về tôi biết được. Tôi nói được. Cỡ. Bên đây hơi dư ký lô á, bạn có ngại không?
Không có gì. Thì có gì đi tập thể thao với em thôi. Ok vậy được ha. Dạ. Thoáng lên miễn là tánh tình dễ thương hợp Dạ, đúng rồi. tình hợp lý là được rồi ha. Dạ. Rồi thấy cũng được đó. Và bây giờ chúng ta sẽ có 2 phút cho hai bạn gặp nhau. Kéo màn lên. Hai phút dành cho hai bạn. Chào anh. Chào em. Chưa tặng quà đó. Chúc em cuối tuần vui vẻ. Cảm ơn anh. Dạ. Em có thường hay đi chơi bạn bè, đi xem phim hay là cà phê được không? Em thì không thích tụ tập bạn bè, đa phần là em chỉ chọn một người bạn thân nhất để mình đi thôi. Nếu mà cuối tuần mà em có rảnh á thì có thể đi xem phim với anh. Rủi như hai người đang đi coi phim rồi đây trúng gió xỉu rồi có ẩm nổi không? Cố gắng chị. Ở dưới quê mặn lúa thì khiêng lúa nổi mà chứ mà bồ khiêng nổi. Không, mà đây đô con lắm mà, thấy có đùi kìa, ghê chưa, tay rồi. Em Cầm lên coi. đá banh mà. Bây giờ nhà anh cũng làm ruộng hả anh? Giờ cho thuê không chứ nhà không làm. Em nghe làm ruộng em cũng sợ, tại em không biết loại ruộng. Em loại ruộng lúa chết hết á. Em có thích đi du lịch không? Dạ có, em rất là thích đi du lịch. Rồi tuần này mình xem phim, tuần sau về quê anh. Rồi tuần sau nói làm gì anh? Thì tuần sau rồi tính tiếp. Anh cứ alo là em lên đồ là đi ngay. Rồi, ok. Cái này mà dân gian người ta nói là chịu đèn nè, đúng không? Alo lên đồ lên ngay đúng không? Dạ. Vậy nếu như anh tìm được một người bạn gái phù hợp thì anh nghĩ trong bao lâu anh sẽ kết hôn? Nếu mà bạn gái phù hợp thì có thể cuối năm nay. Lẹ dữ vậy, anh còn có 4 tháng nữa à? Nếu mà không được thì đầu năm thôi. Rồi nghỉ ăn cơm. Hết giờ. Và bây giờ chúng ta sẽ đi đến cái giây phút quyết định là có hẹn hò với nhau hay không. Đặt tay ra sau nút. 1 2 3. Tôi khỏi nhìn, tôi cũng biết là nhấn nút rồi. Chúng ta có một cuộc trao đổi hết sức là thẳng thắn với nhau. Cặp này xứng đôi nha. Và tôi nghĩ rằng hai bạn nói chung là nặng ký. Có thể cõng bàn này nổi không? Dạ nổi. Tao cõng thử đi. Rồi cõng đi xuống không? Thôi cõng thử đi. Để ra sau tính sao đi anh. Có nhà rồi chị. Nhà của ai? Nhà của anh trai em đang gọi là công tác và ở nhà đấy. Nhưng mà mốt lấy nhau là ở nhờ luôn hai chồng hay là? Dạ không, chứ cái này thì mình cũng phải tính chuyện ở riêng chứ chị. Ta có khẩu phần trong công ty rồi giỡn hoài. Phải hỏi cho rõ nè. Cô này cô đang ở Sài Gòn, cô làm việc và em ở trên Đắk Lắk. Mình có thể sắp xếp thời gian để gặp nhau hoặc là mình xin nghỉ để dành cho nhau. Nghĩ là mất sở hữu của người ta đó, người ta làm tóc mà. Dạ, em xin chào anh Quyền Linh. Em chào chị Cát Tường. Dạ, em xin tự giới thiệu, em là Sơn, năm nay 26 tuổi. Em hiện giờ đang là tài xế cũng như là quản lý một cơ sở sản xuất nước khoáng đóng chai tại Đắk Lắk. Và bây giờ mời bạn nữ của chúng ta bước ra sân khấu. Linh và anh người chơi bên đó chẳng gì khán giả. Vâng, chào em. Dạ. Dạ em tên là Oanh. Oanh năm nay bao nhiêu tuổi? Dạ em 26 tuổi. 26 luôn. Quê em ở Gia Lai. Hiện em đang làm thợ tóc ở trong này. Quê thì ở Gia Lai mà sinh sống làm việc trong này luôn. Dạ. Mà là mình có tiệm riêng hay mình đi làm thợ cho người ta? Em làm cho chủ. Làm cho chủ. Mình có thời gian để đi hẹn hò không? Dạ có, nhưng mà đi chơi hơi muộn. Mà làm tới mấy giờ thì mình nghỉ? Dạ 9 giờ tối. 9 giờ tối có nghĩa là giờ hẹn hò đi chơi là phải đi sau 9 giờ. Dạ. Cái ưu điểm của em là gì? Em thì tính thì luôn có trách nhiệm trong công việc. Nhưng mà có cái lúc ai mà làm không có nghĩ là hay cằn nhằn lắm. Vậy còn cái điểm yếu của mình, khuyết điểm của mình là gì? Khuyết điểm á hả? Thì nói chung là nói hơi nhiều. Nói nhiều. Bạn có thích gái nói nhiều không? Dạ, nếu mà nói nhiều ấy thì không sao, nhưng mà đừng có cằn nhằn là được đấy. Bạn ở quê ở Đắk Lắk hả? Dạ không ạ, hiện tại em đang công tác ở Đắk Lắk và quê ở Thanh Hóa, em sinh ra lại ở Tuyên Quang. Nhưng mà vào Đắk Lắk là ở ngoài Đắk Lắk luôn. Là quản lý cái cơ sở nước khoáng đó của bạn hay là bạn làm quản lý thôi? Dạ em làm quản lý và cũng chung vốn với lại anh trai. Có cổ phần. Dạ. Anh trai, anh ruột của em. Dạ vâng. Như vậy kinh tế cũng ổn định chứ nha. Dạ. Ủa nhưng mà xa lắm phải không anh Linh? Đắk Lắk thì vào đây thì cũng dạ, vài trăm cây số. Nhưng mà cô này ở Sài Gòn người Đắk Nhưng mà Lắk. cô kia ở Gia Lai mà. Gia Lai là quê thôi. Gia Lai thì ta... Đắk Lắk thì cũng gần nhau anh ạ. Đúng rồi. Cô chỉ vào Sài Gòn làm việc thôi mà. Vậy là nếu lấy nhau là về quê ở luôn ha? Dạ em không thích sống ở quê. Sao vậy?
Dạ tại vì cái nghề này về quê làm không có được. Ở dưới quê người ta cả năm trời người ta mới đi làm một lần. Tại vì người ta đi ruộng suốt à. Trời ơi, Đắk Lắk sao đi ruộng? Ta đi ruộng đi rẫy suốt à. Giờ nó phát triển lắm mà em. Dạ. Em thích người phụ nữ như thế nào? Thì em thích người phụ nữ có cá tính, cũng phải có một chút gọi là quyết đoán nữa. Bạn có nói được, bạn có làm được hay không? Nói chung ai cũng mong muốn là có một người con gái đoan trang, thùy mị. Rồi còn gì nữa? Cao, thấp? Nói chung là cao khoảng 1m60 trở lên và có vốn nấu ăn. Em cao mét mấy? Dạ em có cao 1m75 thôi chị ơi. 1m75 hả? Ủa em cao mét mấy? Em cao có 1,5 m à. Có 1,5 m à, được không? Được không anh? Dạ nói chung là có thể nhích lên nhích xuống chị ơi. Nhích lên gì được, chiều cao ta là vậy rồi chứ nhích gì được. Tiêu chuẩn của em có thể nhích lên nhích xuống đấy chị. Ủa mà trước này em có mối tình nào chưa? Dạ em có 2 mối tình. 2 mối tình, chia tay bao lâu rồi? Dạ cũng được 3 năm rồi. Trong 3 năm nay là không có đối tượng nào theo đuổi luôn hả? Có, nhưng mà tại vì công việc của em ở suốt trong tiệm á, thành ra nhiều lúc người ta rủ đi chơi mấy lần mà đi không được thôi người ta bỏ cuộc luôn. Chà, giờ cũng khó quá, hẹn hò thì cũng khó. Nhưng mà có đặt ra cái chuẩn người đàn ông của mình là như thế nào không? Thì nói chung người đó thì biết quan tâm, chăm sóc và chia sẻ được, thông cảm công việc của em làm là ok rồi. Nhưng mà bây giờ cái cặp đôi này hẹn hò khó khăn quá anh Linh ơi. Cô này bây giờ cô làm suốt ngày từ sáng, cô ở trong tiệm tóc luôn, rồi làm từ sáng đến 9 giờ tối. Em ở trong tiệm tóc luôn vậy đó hả? Dạ. Ví dụ giờ cái người yêu em, ta có công việc ổn định ở Đắk Lắk, về quản lý cái hãng nước khoáng đó, nước suối đó, xong ảnh chạy xe, rồi ông thậm chí mở cái tiệm. Trời ơi, mở cái tiệm uống tóc trên đó ở cho Đắk em. Lắk luôn, chịu không? Dạ được. Dạ được. Trời ơi, có gì đó thôi mà. Thì đó, cái đó phải để đàn ông thuyết phục chứ em nói sao được à. Bây giờ có cái điểm mở tiệm uống tóc, làm tóc cho cô ấy không? Có luôn hả? Dạ. Nếu anh và em đến với nhau ấy, thì em sẽ có một tiệm uốn tóc, mà tiệm làm tóc thì em có chịu không? Dạ được anh. Dạ được. Giờ không cần đặt tiêu chuẩn gì luôn hả? Tình yêu ấy ghê không? Đưa ra quá chừng tiêu chuẩn luôn, cao 1m7, 1m6 gì đó, cuối cùng là không cần tiêu chuẩn gì hết. Cái điều gì em không thích ở người đàn ông để chị qua coi mặt cho em nè. Không thích hả? Nói nhiều, nóng tánh. Nãy giờ anh là thấy có nói nhiều không? Dạ không. Ngoài ngoại hình? Không, hút thuốc. Ngoại hình thì cao 1m65 trở lên được rồi. Em có hút thuốc không? Chị thích em rồi đó. Dạ em có hút thuốc nhưng mà nói chung có thể bỏ được chị ạ. Đó, thấy chưa? Rất là quyết liệt luôn. Mình lấy nhau ra Đắk Lắk ở là mình ở chung gia đình cha mẹ hả? Hay là mình... Dạ không, em đang làm ở đó thôi chứ còn ba mẹ em vẫn ở Tuyên Quang. Nhưng mà giờ cái chỗ ở Đắk Lắk này là có nhà cửa gì chưa? Hiện tại thì có nhà rồi chị. Nhà của ai? Nhà của anh trai, em đang gọi là công tác và ở nhờ đấy. Nhưng mà mốt lấy nhau là ở nhờ luôn hai chồng hay là... Dạ không, chứ cái này thì mình cũng phải tính chuyện ở riêng chứ chị. Ta có cổ phần trong công ty rồi, giỡn hoài. Thì phải hỏi cho rõ nè. Cô này cô đang ở Sài Gòn, cô làm việc, rồi em ở trên Đắk Lắk. Mình có thể sắp xếp thời gian để gặp nhau, hoặc là mình xin nghỉ để dành cho nhau. Nghĩ là mất sở hữu của người ta đó. Người ta làm tóc mà nghĩ ngày là mất sở hữu của người ta. Nhưng đồng ý mỗi tháng vô thăm cổ một lần không? Dạ được. Bây giờ bạn nữ người ta, phụ nữ ai cũng muốn nhõng nhẽo, nhiều khi người ta bệnh hay người ta mệt gì đó, rồi cái tối tối người ta muốn anh ơi vậy đó, mua cho em tô bún tô phở gì đó, rồi em ở xa quá rồi những khúc đó rồi làm sao? Thì lúc đó thì nhờ bạn kế bên. Hả? Đúng rồi. rồi. Ai? Ví dụ bạn gái kế bên. Được, tôi thích bạn rồi đó, rất là quyết liệt. Phải cô gái mới vậy mới được chứ. Nhưng mà bây giờ thì hỏi thiệt em nè, nếu như nãy giờ anh nói vậy rồi đó, bây giờ trường hợp ví dụ lâu lâu anh xuống đây một tháng anh xuống một lần anh chơi với em, thì em có xin chủ để đi chơi rồi để tìm hiểu nhau được không? Không, giờ phải có sao hỏi thăm chị chủ ơi, hôm nay có bà chủ em đi với em không? Dạ có ạ. Có, hỏi luôn. Trời ơi. Chủ đâu? Chủ đâu? Ở xanh. Chào chị. Đó, có bà chủ quyết định luôn nè đó. Tình yêu là do chị quyết á, thì cho đi mấy ngày tuần. Trước tiên là chị thấy anh bên đó được không? Cũng được chị. Thí dụ lâu lâu em trai này vô một ngày thì em cũng sẽ sắp xếp cho bé Oanh để nghỉ một ngày. Vậy thí dụ đám hỏi cho nghỉ mấy ngày? Đám hỏi thì em cho nghỉ nguyên tháng luôn. Tại lúc đó em tìm thợ khác rồi. Trời ơi, thấy chưa? Giả dụ em và Oanh quen nhau thì em có thể về gia đình Oanh xin ba mẹ cho hai bọn em tiến tới. Thì lúc đó chị có thể sắp xếp thời gian cho bọn em không? Được chứ, tại vì cái chuyện đó đã chị cho bé Oanh hôm nay đến đây. Thì cái chuyện để hẹn gặp nhau với em thì đương nhiên là chị phải quyết định cho bé Oanh nghỉ được chứ. Dạ. Dạ, cảm ơn chị.
Ủa hiện giờ là ba mẹ em ở đâu? Dạ mẹ đang ở quê ạ. Ba mẹ em ở quê là làm gì? Dạ mẹ thì ở nhà nuôi heo, ba thì làm rải cà phê. Kinh tế có ổn định không? Dạ kinh tế thì bây giờ nói chung nó cũng hơi xuống, cho nên là em phải giờ em vừa đi làm mà phải vừa lo cho ở nhà. Em của em mới đi học ra trường. Em đi làm là em lo cho em đi học luôn? Dạ rồi phải nếu mà dư thì gửi về quê cho mẹ nữa. Cũng vất vả quá ha. Thôi hy vọng rằng có anh ấy anh mở cho em cái tiệm tóc cho em đỡ gần nhà, vừa về chăm sóc ba mẹ được. Đó, mà đã vậy là có cái công việc mình làm ổn định nữa. Rồi bây giờ kéo màn lên. Các bạn có 2 phút để nhìn nhau, trao đổi với nhau và quyết định. Dạ em chào anh. Chào em. Dạ. Anh có món quà tặng em. Dạ cảm ơn anh. Nếu mà có một người mà chăm lo cho cuộc sống của em cũng như là tương lai của em thì em nghĩ như thế nào? Dạ được. Nếu mà anh có thể chia sẻ được, lo được cho em thì em ok. Anh nói thêm với em ấy là công việc của anh ấy thì nó cũng khá là bận rộn. Anh có thời gian dành cho em thì lúc đó em có thể thu xếp thời gian dành cho anh được không? Dạ được. Nếu mà em và anh đến với nhau thì anh nghĩ hy vọng là mình hợp nhau. Bạn nữ là còn phải lo cho em, lo cho ba mẹ nữa, ngoài quê nữa, bạn có ngại gì không? Thì em của anh thì cũng như là em của em thôi. Cái vấn đề đấy thì em rất tôn trọng. Hồi nãy em nghe nói anh có thuốc hả? Anh có thuốc. Anh có thể bỏ thuốc được không ạ? Thà bỏ thuốc chứ không bỏ vợ. Dạ. Cảm nhận của em như thế nào về một người mà có nghề nghiệp như anh? Nói chung thì em thì không thích người làm nghề tài xế. Nhưng mà tại vì em nghe nói nghề tài xế làm đi hoài mà lăng nhăng lắm. Tại vì em hơi sợ. Nhưng mà anh làm việc hành chính, tức nghĩa là làm trong ngày thôi chứ không có tăng ca. Nếu mà gọi là đi xa thì anh có thể gọi điện báo cho em biết. Dạ, ví dụ như mà quen nhau được rồi, cưới nhau về thì ở đâu anh? Ở nơi nào mà cái công việc của mình nó ổn định. Cái việc về quê đầu tư ấy, thì một phần là góp cho quê hương phát triển, một phần là để dễ chăm lo cho ba mẹ. Thì em muốn ở riêng thì được không? Thì nói chung gọi là chăm sóc ba mẹ thôi, chứ còn mình vẫn ở riêng mà em. Thì anh Quyền Linh cũng như chị Cát Tường nói là mỗi người bước chân lên chương trình thì đều gọi là cho nhau một cơ hội. Thì không biết em có dành cơ hội đấy cho anh hay không? Anh đợi chút bấm chuông thì em sẽ biết. Anh cũng như mọi người khác, anh đến đây anh sẽ cho ai đó một cơ hội. Dạ. Chúng ta sẽ có 3 tiếng đếm để quyết định Đắk Lắk và Gia Lai. Tuy 2 mà 1. 3 2 1. Rất là thiệt chứ, mình thích cái bạn này dễ sợ luôn. Bạn rất là quyết liệt luôn. Hồi đó giờ lên đây á là toàn anh Linh với Cát Tường á đề nghị nắm tay mới nắm. Còn lần này vừa bấm chuông cái đứng lên là tự động qua nắm tay luôn. Thích bạn nữ chứ? Mình thích. Hiện tại là nói chung là cảm xúc dâng trào nên là khá run. Tặng bạn mình khi nào mình yêu nhau thì Ken cũng là một gia vị cho tình yêu thêm thăng hoa và Rồi. nó phát triển thêm nữa. Nhà trai chào nhà gái. Dạ, xin chào anh. Nên tôi hỏi nhà gái một câu nữa thôi nha. Hỏi đi. Ông Mai nha. Rồi đó thì bên đó bạn có tâm sự về cái ba với lại anh của bạn á thì Cưng có e ngại chuyện đó không? Thật ra là mỗi cây mỗi hoa mỗi nhà mỗi cảnh, mỗi nhà sẽ có những cái hoàn cảnh riêng của mỗi nhà và bản thân em cũng có hoàn cảnh riêng của bản thân mình. Dạ, đó cũng là lý do tại sao mà em nói yếu điểm của em là sự mạnh mẽ. Tại vì em cũng đã trải qua tai nạn, cũng đã trải qua cái ranh giới giữa sự sống và cái chết. Em, dạ đúng rồi. Cho nên là có thể hiểu một phần nào đó về những cái cảm xúc từ người nhà và cũng chính cái người mà đã trải qua những cái việc đó. Và em cũng bị tai nạn rất nặng từ cái việc mà tai nạn giao thông và do cái việc là thiếu ý thức của những người tham gia giao thông và dẫn đến là cũng có những cái hệ lụy không đáng có. Rồi, ok. Dạ. Chút xíu các bạn sẽ tâm sự với nhau để hiểu nhau nhiều hơn nha. Dạ. Anh nghĩ là ai cũng có hoàn cảnh, quan trọng là chúng ta yêu nhau, chúng ta sẽ vượt qua tất cả mọi thứ ha. Chúng ta yêu người của chúng ta phải yêu tất cả mọi những cái điều xung quanh gia đình của người đó. Dạ. Bây giờ thì em muốn một người yêu lý tưởng như thế nào? Thật ra là em đã quá mạnh mẽ rồi, cho nên là em muốn tìm một người đàn ông có thể cho mình một chỗ dựa. Có thể là về chỗ dựa về mặt tinh thần. Những lúc mệt mỏi thì sẽ có người chăm sóc quan tâm,
hay là có những người sẽ tinh ý một tí, tại vì đôi khi mạnh mẽ quá cho nên là có những thứ em sẽ không nói ra. Nhưng mà em vẫn mong muốn là người yêu mình sẽ tìm hiểu đứng ở phương diện của mình để mà cảm nhận và biết được. Mời em trai giới thiệu về mình. Dạ, chào anh Quyền Linh và chị Hồng Vân. Chào, chào các quý vị khán giả. Em tên Phạm Dũng Sĩ, năm nay 35 tuổi. Phạm gì? Phạm Dũng Sĩ. Phạm Dũng Sĩ hả? Dạ. Chú giữ tên dữ ta. Dạ. 35 tuổi. Dạ. Tuổi đúng tuổi luôn à. Em quay mặt ra trước đi Sĩ. Dạ dạ. Em làm việc gì? Dạ, em đang hiện tại là chủ quán cà phê nhỏ ở Biên Hòa. Chủ quán cà phê Biên Hòa. Dạ. Quê em ở đó luôn hả? Dạ. Đó, Dũng Sĩ 35 tuổi, làm chủ quán cà phê Biên Hòa tại thành phố Biên Hòa. Rồi, mình giới thiệu đi cưng. Dạ, xin chào chị Hồng Vân, xin chào chú anh Quyền Linh, xin chào anh Minh Cạnh và xin chào tất cả quý vị khán giả có mặt ở tại trường quay. Em tên là Nguyễn Thị Mỹ Thanh, năm nay em 30 tuổi, hiện đang là nhân viên kinh doanh cho một công ty chuyên cung cấp thiết bị điện công nghiệp. Ở đâu cưng? Dạ, hiện tại thì em đang làm việc ở khu vực Biên Hòa và các tỉnh lân cận của thành phố Hồ Chí Minh. Dạ. Là làm Biên Hòa luôn. Dạ, Biên Hòa ở luôn. Biên Hòa luôn. Hỏi đi Sĩ. Dạ, em sẽ đi về thường hỏi xuyên. coi gần không quán cà phê mình Dạ. mời cà phê luôn. Làm ở chỗ nào em? Dạ, hiện tại thì em đang làm ở khu vực Long Bình Tân á anh. Long Bình Tân Dạ. là cổng 11 đúng không? Dạ đúng rồi, cũng gần ở đó. Không biết thì anh quán cà phê của mình ở đâu ạ? Ngay chỗ gần ngã tư Võ Thị Sáu em. Ngã tư Võ Ngay Thị Sáu. đối diện công ty bảo hiểm xã hội tỉnh. Dạ rồi, em có biết Giới ở đấy. thiệu quán luôn. Dạ, cà phê ST. Không biết là quán của mình nổi trội về những cái sản phẩm hay là những cái thức uống nào ạ? Nước uống thì đặc biệt là khách quen không em. Vô tại bán mục tiêu bán cho văn phòng. Nếu mà em không uống được cà phê thì em sẽ uống được thứ gì ở đấy ạ? Dạ có, anh có mang một món quà tí nữa anh sẽ tặng cho em. Dạ. Chúc sẽ mời ha. Dạ. Chúc sẽ mời bạn gái. Điểm mạnh điểm yếu của em là gì Sĩ? Dạ. Điểm mạnh của em là biết nấu ăn. Nấu ăn. Thật thà. Thật thà. Nói chung là trung tình. Trung thực nữa. Dạ. Điểm yếu gì? Điểm yếu thì lâu lâu có em có hay quên một tí. Có nghĩa là làm cái chuyện gì mà tập trung vô là cái khác là em quên. Em sẽ hay quên liền. Không sao. Dạ. Rồi của mình. Nhà gái. Mình nói điểm mạnh điểm yếu của mình đi bé. Dạ, điểm mạnh của em là rất là thân thiện, hòa đồng. Mọi người hay kêu là em có thể là hơi hớm hịch một tí xíu, hơi vui vẻ và khuấy động phong trào hay là không khí một tí xíu. Còn điểm yếu của em có thể là nó quá mạnh mẽ. Vậy hả? Dạ. Rồi em có bao nhiêu mối tình rồi? Thật ra là em có một mối tình kéo dài nhất là khoảng 7 năm. Dạ, đó cũng là mối tình gọi là chính thức. Dạ. Lý do sao chia tay? Thật ra thì em với người đấy quen nhau từ hồi em học cấp 3 và năm 11. Thì anh ấy là bạn của anh trai. Trong một lần tình cờ đến nhà chơi thì có các anh em có tổ chức chơi một trò chơi thì vô tình em được ghép vào một cặp với anh ấy. Và sau đó thì cũng tương tác qua lại thấy cũng rất là hợp ý nhau, vui vẻ. Nói tóm lại là mình quen nhau tới 7 năm. Đúng rồi. Nhưng mà lý do tại sao lại chia tay? Dạ, thật ra là có rất là nhiều biến cố xảy ra. Nhưng mà cái biến cố quyết định để mà chia tay á là khi mà hai đứa quyết định là sẽ tiến đến một cái bước ngoặt mới, đó là kết hôn. Thì hai đứa có bàn đến cái việc là sẽ kết hôn như thế nào. Và em thì em muốn là sẽ có một cái tiệc nho nhỏ là gọi là đám hỏi đính hôn để có thể hai bên gia đình biết nhau. Và bên cạnh đó thì cũng vừa mới đi làm cho nên là cũng khó khăn về mặt kinh tế, cho nên là sẽ đính ước trước và sau đó là một khoảng thời gian để làm việc, kiếm tiền, rồi sau đó là sẽ kết hôn. Nhưng mà anh ấy thì anh ấy lại không muốn như vậy. Nói chung là tụi em bất đồng quan điểm Dạ, về đúng rồi. hôn nhân, thế Dạ, là đúng. chia tay. Dạ đúng rồi. Rồi từ hồi đó đây là mấy năm rồi? Dạ, tính ra từ đấy đến bây giờ là cũng đã 7 năm rồi. 7 năm rồi. Dạ. Rồi. Bạn trai. Dạ. Đường tình duyên thế nào? Đường tình duyên của em thì có một cô bé em thích từ thời đi học, lúc năm học cấp 3 trường Ngô Quyền á. Nhưng mà chỉ yêu thầm thôi, người ta không thích mình. Yêu từ năm học cấp 3 Dạ. tới giờ luôn, không nói luôn? Dạ không, người ta lấy chồng mất tiêu rồi. Ta lấy chồng rồi hết nói luôn hả? Rồi Dạ. không còn mối tình nào nữa hả? Dạ có mối tình thứ hai là mối tình với một cô bé bên đạo. Dạ. Rồi sao? Dạ, tại vì ở nhà ba mẹ thờ Phật nên rồi không hợp nhau nữa ha. Dạ. Rồi còn mối tình nào nữa không? Còn mối tình nhưng mà chắc cũng thoáng qua thôi. Thoáng thôi hả? Dạ. Nghĩa là khoảng 2 mối tình rưỡi á. Bỏ cái thoáng đi. Dạ. Chào em. Dạ chào chị ạ.
coi như là bỏ cái thoáng qua đi ha em Dạ. ha. Rồi bây giờ coi như bên đây là mối tình thứ ba đi. Dạ. Một ngày hôm nay nè là bắt đầu là mối tình thứ ba của mình ha. Thôi mối tình đầu tiên xóa hết làm lại từ đầu. Sao xóa, ông cũng không xóa được, ông bắt người ta xóa. Đó thuộc ông, về ký ức rồi. ông mắc cười quá. Coi như mình để vô là ký ức đáng nhớ ha. Dạ. Ký ức vui vẻ. Ký ức vui vẻ. Nói nghe nè cưng, rồi bây giờ cưng mong muốn cái người yêu của mình như thế nào? Em thì không có khó khăn gì hết á, chỉ có một cái là muốn nếu mà người mình yêu á thành thật với mình là được. Thành thật thôi. Dạ, chỉ cần tại đó vì thôi. nhà em á, ba em thì thương binh á, chấn thương sọ não, anh hai á thì bị tai nạn chấn thương sọ não từ rất lâu, mười mấy năm rồi. Tại vì nhiều người mà người ta tới người ta nhìn vô ba em thì tại mổ sọ não nhiều á, nó sẽ bị khó chịu. Khó chịu mà đến những ngày mà khó chịu trong người á là bực dọc hay chửi. Còn thấy ông anh của em á thì chấn thương sọ não á, người ta sẽ cảm giác e ngại để tiến tới. Tức là nhà em là có mấy anh em? Dạ có hai anh em. Hai anh em thôi. Dạ. Rồi ba thì bây giờ là vẫn Dạ thương binh. thương binh, còn mẹ? Dạ mẹ em thì đang ngồi ở dưới ạ. Dạ dạ. Rồi như vậy là em sợ nhất điều gì ở người phụ nữ? Em thì không thích người phụ nữ nhiều chuyện. Có nghĩa là cái chuyện của người ta thì kệ người ta đi. Tức là không thích phụ nữ nhiều chuyện đúng không? Dạ. Là chuyện của người khác thì không quan tâm, chỉ có việc của mình làm thôi. Rồi gì nữa? Sợ điều gì nữa không? Thứ hai là hay ghen, hay bực dọc. Nhiều chuyện hay ghen. Dạ. Em có muốn ngoại hình cái người vợ của mình phải đẹp không? Dạ em không yêu cầu là ngoại hình phải đẹp. Dạ. Xinh xắn là được rồi ha. Nói cá tính. Dạ. Trai dễ lắm. Đơn giản xinh xắn là được. Để tôi coi coi nè. Cưng, nãy giờ bạn này bạn nói là mình thấy mình có bao nhiêu cái điều mong muốn của bạn? Dạ về cái vấn đề nhiều mà... chuyện không? Dạ không. Cũng không thích tọc mạch hay là ngồi lê đôi mép. Dạ. Rồi có ghen không? Dạ thì cái này cũng phải tùy trường hợp. Ví dụ như là cái nào cần ghen thì ghen, còn không thì thôi. Dạ. Nói chung là nó phải có nguyên nhân rõ ràng. Đúng rồi. Và cũng hợp lý. Thì mình khi là mình yêu nhau thì ghen cũng là một gia vị cho tình yêu thêm thăng hoa. Và nó phát triển thêm nữa. Nhà trai chào nhà gái. Dạ, xin chào anh Linh. Tôi hỏi nhà gái một câu nữa thôi nha. Hỏi đi. Ông Mai nha. Rồi đó thì bên đó bạn có tâm sự về cái ba với lại anh của bạn á, thì Cưng có e ngại chuyện đó không? Thật ra là mỗi cây mỗi hoa, mỗi nhà mỗi cảnh. Mỗi nhà sẽ có những cái hoàn cảnh riêng của mỗi nhà. Và bản thân em cũng có hoàn cảnh riêng của bản thân mình. Dạ. Đó cũng là lý do tại sao mà em nói yếu điểm của em là một sự mạnh mẽ. Tại vì em cũng đã trải qua tai nạn, cũng đã trải qua cái ranh giới giữa sự sống và cái chết. Em? Dạ đúng rồi. Cho nên là có thể hiểu một phần nào đó về những cái cảm xúc từ người nhà, và cũng chính cái người mà đã trải qua những cái việc đó. Và em cũng bị tai nạn rất nặng từ cái việc mà tai nạn giao thông, và do cái việc là thiếu ý thức của những người tham gia giao thông, và dẫn đến là cũng có những cái hệ lụy không đáng có. Rồi, ok. Dạ. Chút xíu các bạn sẽ tâm sự với nhau để hiểu nhau nhiều hơn nha. Dạ. Anh nghĩ là ai cũng có hoàn cảnh, quan trọng là chúng ta yêu nhau, chúng ta sẽ vượt qua tất cả mọi thứ ha. Chúng ta yêu người của chúng ta phải yêu tất cả mọi những cái điều xung quanh gia đình của người đó. Bây giờ thì em muốn một người yêu lý tưởng như thế nào? Thật ra là em đã quá mạnh mẽ rồi, cho nên là em muốn tìm một người đàn ông có thể cho mình một chỗ dựa. Có thể là về chỗ dựa về mặt tinh thần. Những lúc mệt mỏi thì sẽ có người chăm sóc, quan tâm. Hay là có những người sẽ tinh ý một tí. Tại vì đôi khi mạnh mẽ quá cho nên là có những thứ em sẽ không nói ra. Nhưng mà em vẫn mong muốn là người yêu mình sẽ tìm hiểu, đứng ở phương diện của mình để mà cảm nhận và biết được là người yêu của mình như thế nào và nên dung hòa như thế nào cho hợp lý. Thật ra thì những người phụ nữ mạnh mẽ đó bao giờ họ cũng khổ cả. Quá mạnh mẽ nên đôi khi người đàn ông cũng ngại, cũng lo. Quá mạnh mẽ nên người đàn ông cảm giác là mình quá nhỏ bé trước người phụ nữ này. Đôi khi nó cũng xảy ra rất nhiều chuyện. Theo anh thì anh thấy rằng em rất mạnh mẽ, nhưng đôi khi mình phải giấu cái mạnh mẽ đó. Mình tỏ ra nũng nịu chút xíu, tỏ ra khờ khờ chút xíu, mèo nheo chút xíu, để đàn ông á họ rất thích điều đó. Nhưng đôi khi đàn ông mà thấy rằng là phụ nữ mà mạnh mẽ quá người ta sợ đấy. Dạ đúng rồi. Đó là cái ý kiến của rất nhiều người luôn. Và chúng ta cần nên lúc nào mạnh mẽ, nhưng có lúc chúng ta cần phải
dịu dàng chút xíu. Dạ. Ha? Dạ. Anh nghĩ rằng bạn trai này có thể rất là nhiều cái điều bổ trợ cho em đó. Dạ. Rồi bây giờ mình hỏi chuyến người thân đi. Dạ. Rồi ta sẽ gặp mặt nha. Em trai. Dạ. Em không lẽ giờ mình gây dựng sự nghiệp, mình đi bán cà phê, mình có muốn mở Dạ không. thêm nhiều nữa không? Nghề nghiệp chính của em là y sĩ. Y sĩ hả? Dạ. Em hồi trước đây em đã từng làm bệnh viện quân y. Em làm y sĩ luôn Dạ, hả? cấp cứu. Y sĩ rồi lên dược sĩ hả? Dạ không, y sĩ rồi lên bác sĩ. Bác sĩ luôn hả? Dạ. À. Tại vì em mình học cao chuyên mình bó sẽ bột, nắng chỉnh xương rồi tiểu phẫu nối gân luôn. Ồ vậy đó hả? Vậy sao mình đi học tiếp để lên bác sĩ? Dạ, tại vì có một số vấn đề ở nhà nên em chưa tiện. Sắp tới em sẽ đi học thêm Tại giờ em đang theo lớp điều dưỡng. Rồi được rồi, giao quán cà phê là cho bà xã mình đi học là bác sĩ. Xong ha. Cái quán cà phê em tên gì? ST. ST hả? Em tên gì? Dạ em tên Sĩ. Sĩ hả? Bạn này tên gì? Dạ em tên Thanh ạ. Sĩ Thanh là ST. Trời ơi sao hợp vậy? Được rồi đó. Lương duyên tiền Tôi thấy rất là hợp bối. luôn á. Tự nhiên vô bên kia cô Thanh luôn, quán cà phê Trời giao ơi. cho em Thanh luôn đó Thanh. Anh ơi, trùng hợp là nhà ngoại em cũng theo ngành y đó anh. Dạ. Vậy hả? Dạ, đa số là từ các từ nó gì ra rất là nhiều cái điều đều, hợp lý ha. một Rồi. là làm trạm xá, hai là mở tiệm thuốc tây để bán tại nhà. Mở rào. Cái gì vậy? Chưa hỏi người thân mà. Ủa chưa hả? Trời ông nôn nao quá. Làm tôi nôn đi quá, ông mà tôi thấy ơi, hợp quá, không hợp ai à. muốn giao luôn quán cà phê luôn á. Hôm nay là biết mẹ của bên bạn trai có mặt ở đây nè. Bây giờ mời Chưa không rồi. ý kiến của mẹ trước đi. Vui quá, phấn khích quá Xin quên. chào bạn Hồng Vân. Xin chào Quyền Linh. Chào nhà trai. Xin chào quý vị khán giả. Cháu gái ngồi trên hẹn hò. Dạ, con chào cô. Hôm nay đến đây thì thấy cháu gái này cũng dễ thương. Thấy cũng xinh xắn. Bản lĩnh đó. Cũng bản lĩnh. Thì bây giờ hai con cứ tìm hiểu. Nếu bây giờ hai con đồng ý thì cha mẹ ăn đồng ý thôi. Bây giờ coi như là để quyền cho hai con tự quyết định. Cứ hồi xưa thì cha mẹ đặt đâu con ngồi đó. Nhưng thôi bây giờ cho hai con, hãy mời hai con cứ tìm hiểu cho nhau một cơ hội. Tìm hiểu nếu mà chịu thì cha mẹ đồng ý lo luôn. Còn bây giờ là ông xã của cô là ông thương binh. Nhưng mà thương binh thì đã có nhà nước no hết rồi. Cho nên nói vậy thôi, chứ nhà thì chỉ hỗ trợ ông phần nào thôi. Còn nhà nước là no hết. Còn anh trai thì bị vậy nhưng không đi làm nhà nước, nhưng mà làm việc nhà được hết đấy. Nhưng mà mẹ có muốn có con dâu không? Có chứ, chồng lắm, chồng có con dâu. Nhưng mẹ mà mẹ có muốn làm dâu không? Tức là muốn cho nếu con mà dâu của mình con muốn làm dâu thì cho làm dâu, còn không thích ở riêng cho ở riêng, đấy là quyền. Trời dễ quá. Không có bắt, quyền luôn. không có bắt. Ôi vậy là mẹ quá là đáng yêu luôn. Dạ, á. đúng Ha, rồi. mẹ Cho quyền nên luôn. ở nhà thì không có con gái, nhưng coi con dâu thì cũng như con gái vậy. Cho nên cũng trông cho hai con tìm hiểu, nếu mà được thì rất Cưới là luôn. mừng. Rồi, cảm ơn nhà trai. Bây giờ mình xin ý kiến nhà gái đi ha. Em đi với ai? Dạ hôm nay em đi với lại những người bạn của em ạ. Rồi xin mời đại diện nhà gái đi ạ. Dạ em xin chào chị Hồng Vân, chào anh Quyền Linh và em chào bên nhà trai ạ. Em Thanh của em á thì cái tính này rất là mạnh mẽ, nhưng mà cũng pha một chút yếu đuối ở trong đó. Và em Thanh á thì nó sống rất là nội tâm và sống thì rất hết lòng với mọi người. Còn anh trai bên đây thì em thấy là anh cũng hiền nè, và cũng đẹp trai, dễ thương. Thì nếu mà được thì hai người cho nhau một cơ hội để tìm hiểu. Dạ xin hết ạ. Cảm ơn. Chúng ta gặp mặt nha. Dạ. Sĩ Thanh, ST, mở rào. Bắt đầu đi Dũng Sĩ. Cho em, anh có món quà. Dạ, cảm ơn anh ạ. Cái gì cũng phải hợp vậy Sĩ. Dạ, em cũng có món quà gửi tặng anh ạ. Dạ, đây bỏ hoa nhận đây quà nè, trước rồi đi Sĩ. mình Dạ, mở đưa quà hộp trước ra đi. coi là gì đó nè. Dạ. Đó, mình mở hộp ra đi. Đây hộp của bên đây. Mình mở ra đi. Coi chừng nó bị lật á. Dạ, em xin phép. Dạ. Sô cô la ạ. Dạ. Cảm ơn anh, em sao anh biết em là rất thích sô cô la ạ?
đâu biết hên xui. Sao vậy? Sao em tặng sô cô la à? Dạ. Hả? Để em Cái thấy gì á? sô cô la nó vị nó ngọt ngào. Vậy là em tặng đó hả? Dạ. Em cũng muốn sự ngọt ngào đó hả? Có Dạ. không? Cái này là không biết là mình mua hay là mình Không, có của một người em. À. Nghe Chắc nói mấy đi đứa lên em chương nó trình thương là lắm á. lo hết cho luôn, hoa vậy sô cô la là chuẩn bị sẵn cho luôn. Ồ, vậy hả? Của Dạ. một người em á Dạ. hả? Mấy nhỏ gái tư vấn rồi. Rồi. Dạ, rồi, rồi, đây cảm thôi ơn mình anh. mình nhận đi là mình tặng quà Dạ. bên đàn trai nè. Dạ. Thì nghe câu chuyện của anh thì em thấy là nó rất phù hợp với lại cái món quà mà em muốn tặng. Thứ nhất là đây là cuốn sách Cân bằng cảm xúc cả lúc bão giông, thì em nghĩ là sau nhiều biến cố như vậy, nhiều thăng trầm trong cuộc sống thì chắc là anh cũng sẽ rất là mệt mỏi, rất là nhiều cảm xúc, thì mong là anh có thể ổn định được cảm xúc của mình, tiếp tục cố gắng chăm sóc cho gia đình cũng như là vun vén cho gia đình mới của mình. Dạ, em gửi anh. Cảm ơn. Và đây thì cũng là một món quà hết sức là đặc biệt. Thì em hiện tại có đang dạy gia sư cho một bé trai cấp 1, thì biết hôm nay là cô tham gia chương trình thì cũng có thức đến 11 giờ đêm để làm món quà này tặng cho anh. Mong Cảm ơn là cô với lại chú sẽ thành đôi. Dạ. Anh còn một món quà đặc biệt nữa dành cho Dạ, là một bông hoa làm bằng handmade ạ. Dạ. Rồi em gái đứng nè, coi pha cái gì làm bartender hả? Không có, cái này gọi là pha cho em gái uống nha. Dạ. Đó. Cái y sĩ nhiều nghề không? Chú ông Linh mượn cái đó ông pha cho tôi một ly uống thôi. Trời ơi, pha là tới luôn đó. Wow, dễ thương chưa? đây mời em. Dạ. Uống thử Dùng liền thử. đi. Cảm ơn anh. Thấy rồi nó mời nhau phát thèm rồi đó. Uống Dạ, đi cơ. xin phép. Ây, kêu anh 2 ly nước mía thôi. Một điều rất là đặc biệt là đúng cái vị em thích. Cảm ơn anh. Rất là ngọt và cũng có vị chua chua. Cảm ơn anh ạ. Vậy hả? Đúng giờ- vị mình thích luôn á hả? Dạ đúng rồi. Tại vì em thích một nước uống nó không quá ngọt, nhưng mà nó cũng có một cái vị thanh của ngọt ở trong đấy. Cái này là vừa đủ độ chua và đủ độ ngọt. Dạ, rất là ngon miệng ạ. Cái này thì chẳng qua là do một số bạn bè cũng kinh doanh cà phê chỉ anh pha thôi. Anh cũng tay ngang, nói chung là anh được cái anh nhìn những cái thứ gì anh nhìn qua là anh học rất nhanh. Thì không biết là sau này em có cơ hội được học nghề không ạ? Đó, nếu em muốn học thì anh sẽ chỉ. Dạ. Thì không biết là hồi nãy là anh có kêu là anh có học y đúng không ạ? Đúng rồi. Kinh nghiệm của anh làm cấp cứu 4 năm rồi. Thì không biết là sau này mình có cái ý định nào tiếp tục cái Có công chứ. việc đó? Tại vì theo tình hình bây giờ ở dịch tễ tùm lum á, kinh doanh nó cũng không thuận lợi. Anh cũng đang có đi học lớp điều dưỡng để quay lại bệnh viện làm. Vậy thì không biết là kế hoạch tương lai của mình thì sẽ như thế nào ạ? Cái kế hoạch của mình thì cứ vậy tiến hành thôi. Cái nào thuận lợi để mình cuộc sống mình nó thoải mái thì mình làm thôi. Nhưng mà anh vẫn yêu ngành y hơn. Suy nghĩ. Vẫn yêu nghề, tại vì có một số vấn đề á, nên ở bệnh viện nên nghỉ, xong bây giờ vẫn yêu nghề, nó muốn quay lại. Vậy là sau này nếu mà quay trở lại thì anh vẫn sẽ chọn phòng cấp cứu để làm việc ạ? Dạ đúng. Tại vì ở đó có nhiều người ta sợ lắm, tiếp xúc với máu này nọ đó. Người ta sợ, còn mình không ngại, làm riết quen á. Thường thì em thấy là làm phòng cấp cứu là sẽ phải đi làm mười mấy tiếng, hoặc là có thể là đi trực đêm. Cả 24 tiếng đồng hồ vẫn phải làm. Vậy thì nếu như mà cái kế hoạch tương lai của mình là quay trở lại với lại ngành y, có thể là quay lại phòng cấp cứu, vậy thì nếu mà như vậy thì anh sẽ dành thời gian cho gia đình như thế nào? Thì ngày trực ngày nghỉ. Ngày trực ngày nghỉ. Còn thí dụ như là có những cái vấn đề xảy ra trong những cái ngày mình đi trực á, thì mình sẽ có những cái phương án xử lý. Thì nhờ đồng nghiệp ta có mình chạy về được. Tùy chỗ, nếu có chỗ dễ thì mình trốn về. Không được thì thôi. Ví dụ như là đặc thù công việc của em là sẽ hay đi tỉnh, vậy thì mà cái công việc của anh thì lại như vậy, thì nếu mà gặp nhau thì anh có thể sắp xếp như thế nào? Anh thì thời gian rảnh, hiện tại giờ thời gian rảnh rất nhiều. Tại giờ mình chủ quán mà mình thích làm ấy thôi, còn không thì mình buổi tối thì anh không làm, buổi tối không bán. Buổi tối không bán. Buổi tối rất rảnh. Cái đó là mình tự mở hay là mình Tự hùng mở. hạp á?
Em có biết nấu ăn hay gì không? Thật sự là em không giỏi lắm trong cái việc nấu ăn. Dạ. Nhưng mà món đó thì anh rất giỏi. Anh rất giỏi nấu ăn ạ? Cái món anh nấu giỏi nhất là món gì ạ? Nếu mà đặc biệt và thích ăn nhất là cái chép ôm dưa. Cá chép ôm dưa. Vậy không biết là anh làm món thịt ram có được không ta? Nói chung thì tất cả các món đều biết làm. Tại vì em thích ăn nhất là món sườn ram. Nhưng mà tại vì anh nấu ăn nó có cái cảm xúc á, khi nào mà anh buồn á thì đừng nên ăn. Anh buồn anh làm mặn lắm. Vậy là hôm nào mà anh buồn thì anh nói em đừng ăn, mình đi ăn tiệm nha anh. Bữa nào vui thì ăn. Rồi quan điểm về hôn nhân gia đình thế nào? Các bạn trao đổi đi. Thì cũng giống như là em vừa trình bày, thì việc em với lại người bạn trai cũ thì đã xảy ra vài cái vấn đề mà không tương đồng về cái suy nghĩ hôn nhân. Đó là việc là em muốn sẽ có đính hôn trước khi kết hôn. Thì đối với anh thì cái quan điểm nó như thế nào ạ? Anh thì đơn giản lắm, nếu mà cảm giác nếu mà hai đứa mình hiểu nhau á, được thì tiến tới thì cưới luôn chứ khỏi mất công nó mệt nó lằng nhằng. Nên nó thẳng lắm, là nói sao làm luôn rồi. Nhưng mà thí dụ như nếu như là em vẫn xác định với anh nhưng mà thật sự là em chưa sẵn sàng đến tới hôn nhân, nhưng mà em muốn có sự cam kết trước nào đấy để mà mình chuẩn bị tinh thần từ lúc mà mình đính hôn đến khi mà mình trở về, mình về chung một nhà, thì em vẫn muốn đính hôn trước, rồi có thể là sau khoảng cỡ vài tháng hoặc là 1 năm gì đó rồi tiến đến hôn nhân. Thì theo anh như vậy thì anh có đồng ý không? Sao cũng được anh rất dễ. Rồi quan điểm như thế nào của anh về người phụ nữ của gia đình ạ? Nói chung là người phụ nữ gia đình nó là biết lo cho cha mẹ. Tại tính anh nó thì nó sống nội tâm lắm, đi làm thì làm chứ về nhà là ở trong phòng không đi ra là cứ em tại ít nói lắm. Ở nhà rất ít nói. Tại hôm nay lên chương trình nó dặn phải nói nhiều, lên dám nói nhiều. Đáng lý em phải nói nhiều chút cho mẹ vui. Chị cảm nhận mẹ ở nhà chắc buồn ha, có mình ơn nè. Mình ơn là phụ nữ đó ha. Với ba ông đàn ông luôn. Được rồi. Con dâu về là phụ nói chuyện. Anh cho em hỏi là anh, đối với anh thì có cô ở đây thì con xin phép được hỏi là với anh thì hiện tại cô là mẹ của anh thì anh có cái cảm xúc hay là cái suy nghĩ gì về cái hình ảnh của người mẹ, người vợ của gia đình? Mẹ của anh thì tuyệt vời. Nếu mà em mà giống như được như mẹ anh thì anh không còn gì nói được. Mẹ ai cũng tuyệt vời cả, ai cũng mong muốn mình tìm một cái người yêu giống mẹ giống mình. Mẹ. Dạ không, rất là khó luôn đó. Những người mẹ khác không biết sao chứ mẹ của em là rất tuyệt vời luôn. Mẹ đều tuyệt vời trong mỗi người con của chúng ta. Rồi bây giờ chúng ta bước tới đi em nắm tay bạn gái, nói điều gì đó, nhìn vào mắt đi. Nãy giờ cảm nhận em có thể cho anh cơ nào? hội để mình tìm hiểu nhau nhiều hơn. Dạ, hy vọng là mình có thể sẽ tìm hiểu nhiều hơn. Hát tặng bài đi. Dạ, nói chung là em hát rất dở mà. Rồi khó để bạn gái hát cũng được, cứ nhìn đi. bạn gái đi. Ta hẹn hò nhau trước rồi, ta nháy nhó nhau trước rồi. Cái nút bấm chỉ là một cái hình thức. Rồi. Dạ vì chắc là em xin hát tặng một bạn nhỏ. Em đã đi hết 1/3 cuộc đời mà sao trái tim vẫn một mình chơi vơi. Nhiều lần muốn đôi chân ngừng lại nghỉ ngơi, do em có hay là người có anh ơi. Muốn nói cho anh nghe bao nhiêu là điều mà sao trái tim vẫn một mình chơi vơi. Em đúng nên em quên mất rồi. Thôi giờ trái tim chơi vơi là bây giờ gặp anh rồi là không còn chơi vơi nữa. Rồi. Đúng không? Em gái, em cảm nhận gì về người đứng trước mặt em? Dạ thật sự thì em thấy anh cũng là một người con có hiếu, biết lo cho gia đình, cũng có những cái định hướng riêng cho mình trong công việc, trong sự nghiệp. Có thể là một mẫu người đàn ông lý tưởng của nhiều cô gái khác. Và trước khi mà đưa đến quyết định thì em có một vài câu hỏi nhỏ để hỏi anh được không ạ? Được. Dạ. Thì không biết là anh có thích chơi thể thao không? Rất thích đến bóng chuyền. Anh thích bóng chuyền. Ngoài bóng chuyền ra thì anh còn có thể chơi môn thể thao nào khác được không? Tất cả các loại thể thao đều chơi được. Dạ. Vậy thì em xin hỏi nhỏ một câu hỏi là nếu như em và cô cùng rơi xuống nước thì anh sẽ cứu ai ạ? Trời ơi, câu này khó lắm, câu này. Tự nhiên em hỏi câu này. Dạ thật sự là anh có thể trả lời theo cái suy nghĩ, cái tự trái tim của mình ạ.
Tôi suy nghĩ trái tim. Dạ. Anh nghĩ không nên hỏi câu này đâu. Dạ tại vì em sẽ có một câu trả lời cho cái câu câu hỏi này chút này. hỏi sau đi. Câu này không cần lên sóng truyền hình đâu. Nếu hỏi anh thì anh sẽ nói đó. Dạ. Nhưng mà thôi, Có thể không trả lời không, tại câu Dạ. hỏi này anh đã coi nhiều người trả lời rồi. Dạ. Câu này Thì nó làm khó anh ta lắm. Chắc là em sẽ xin phép anh thay anh trả lời câu hỏi này được không ạ? Dạ, thì em xin trả lời với anh là anh có thể cứu mẹ đi ạ. Tại vì em và anh sẽ cùng nhau học bơi để không thể nào xảy ra chuyện đó. Cũng như là trong cuộc sống chúng ta sẽ cùng nhau cố gắng vun đắp mọi thứ để không có cái giá như hay nếu như xảy ra trong cuộc sống của đôi mình. Cảm ơn Rồi, em. các bạn về vị trí đi. Hết giờ rồi. Ha. Để tay vào nút bấm và đưa ra quyết định. Rồi tôi đếm luôn nha. Lúc nào nằm đâu. 1. Kìa cưng, bên đây cưng. Đó, vòng qua đây nè bé. Không, để cái tay cho nó. Đây Sao nè, lại sao khổ hai vậy? đứa được khổ dữ vậy trời. Đây nè, coi nè, Dạ. đó, vòng qua. Đi dạo Chi sao mà khổ vậy? dữ vậy trời. Rồi, 1, 2, 3. Rồi, cho nó thấy khổ vất vả chút xíu. Vất vả quá đi. Được rồi. Ok, như vậy là quá tuyệt vời. Hãy nắm tay nhau đi. Đó. Bây giờ chính thức chúng ta xin phép gia đình hai bên nè. Xin phép mẹ cho chúng ta hẹn hò với nhau. Đây. Dạ, Chú sĩ. con xin phép bên nhà gái cho con được tìm hiểu bên Thanh. Đó là đây Đây. là bên nhà gái. Rồi, Ông nhìn bà trong đang kính coi đó. bển á. Ông bà đang coi truyền hình đó. Truyền hình đó. Nói đi nói lại, nó nhìn Mình đây. nói với truyền hình đi cưng. Dạ, em con xin phép bên nhà gái cho con tìm hiểu về Thanh. Hứa gì đó, hứa gì với nhà gái. Dạ, hứa thật nhiều, thức hứa cũng thật nhiều, thà đừng hứa mình làm luôn cho nó nhanh. Không hứa mà không nói mà làm ha. Dạ. Em nói gì với mẹ đi. Dạ con chào cô ạ. Thì hôm nay con rất là vui khi mà được đến đây và quen biết anh Sĩ. Thì con cũng mong là con với anh Sĩ có thể đi xa hơn. Nhưng mà con cũng mong là có thể về làm dâu nhà cô và trở thành con gái của cô nếu như là mình có duyên ạ. Rồi. Ok. Rồi, thôi bây giờ Hung đi. Bắt y sĩ với lại ông chủ quán cà phê Hung 2 trong 1 đi, vô một tụ. Gò má. Rồi. Đây là những món quà dành cho các bạn. Đây. Hãy Dạ, cảm ơn anh. đưa đi đến những nơi nào các bạn thích nha. Thực ra là em thích màu gì? Màu cam hay màu hồng? Dạ thật ra là hơi cá tính một chút cho nên là thích màu này hơn, nhưng mà màu này cũng được. Đúng rồi, em mạnh mẽ hơn. Dạ, Thì thôi nghĩ là em thích màu cam. để Dạ. con trai đội màu hồng nó Linh cũng thích màu hồng mà Linh thiệt á. Thiệt á, thích ông này ghê á. Thích Đây. màu hồng với màu tím mà làm bộ. màu hồng tím nó đẹp lắm. Màu hồng là màu Đâu của rồi? đàn ông. Dạ, em cảm ơn chương trình. Còn nữa. Hãy chúc chụp cho tấm hình nha. Đây nha. Đây là son môi Yurika của Nhật Bản. Một bộ 5 cây 5 màu rất là đẹp luôn. Và nếu như hai đứa có tin vui ha, thì là nhãn hàng thép Vinaqa sẽ tặng hai đứa một món quà trị giá 20 triệu đồng cho cái đám cưới đó. Rồi. Hãy giữ lấy mũi tên tình yêu và cân bằng cảm xúc khi bão giông. Vượt qua bao nhiêu giông bão trong cuộc sống. Chúc các bạn hạnh phúc nha. Dạ, cảm ơn anh. Cảm ơn hai đứa. Rồi cái này chút xíu nữa chị sẽ chuyển xuống. Đi bên đây.